khám phá lịch sử tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, sự khởi đầu và kết thúc đầy sóng gió trong làng giải trí Hoa ngữ rộng lớn. Có những mối tình bắt nguồn từ ánh đèn sân khấu, từ khoảnh khắc hai ánh mắt chạm nhau trên phim trường. Với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, duyên phận cũng bắt đầu như thế. Khi cả hai hợp tác trong bộ phim Minh Lan Truyện, họ đã viết nên một trong những truyện tình truyền hình đẹp nhất thời bấy giờ. Trên màn ảnh, Lệ Dĩnh hóa thân thành Thịnh Minh Lan thông minh, khéo léo, còn Phùng Thiệu Phong vào vai Cố Đình Diệp, người đàn ông vừa uy nghiêm vừa si tình. Sự ăn ý của họ làm khán giả rung động đến mức tin rằng tình cảm ấy không chỉ là diễn xuất mà còn có thật ngoài đời. Những cảnh quay tình tứ, ánh mắt đầy ẩn ý và những cử chỉ dịu dàng của Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh đã khiến tin đồn hẹn hò rộ lên. Ban đầu, cả hai im lặng, nhưng lửa gần rơm lâu ngày cũng bén, sự quan tâm chân thành đã biến tình đồng nghiệp thành tình yêu thật sự. Khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chính thức công khai tình cảm, cả làng giải trí chấn động, người hâm mộ vốn quen nhìn thấy họ qua màn ảnh, nay chứng kiến cặp đôi bước ra đời thực chẳng khác nào một câu chuyện cổ tích. Đặc biệt, khi hai người thông báo kết hôn vào năm 2018, dư luận gần như bùng nổ. Không cần rình rang váy cưới lộng lẫy hay hôn lễ xa hoa, họ chọn cách âm thầm đăng ký kết hôn rồi mới công bố. Chính sự giản dị này càng làm cho người hâm mộ tin rằng tình yêu của họ xuất phát từ trái tim, không bị chi phối bởi hào quang hay vật chất. Chẳng bao lâu sau, tin vui Triệu Lệ Dĩnh mang thai được lan truyền. Sự xuất hiện của bé Hướng tường kết tinh tình yêu của họ được xem như minh chứng hạnh phúc trọn vẹn, một gia đình nhỏ trong mơ dần hình thành. Thế nhưng, tình yêu trong showbiz chưa bao giờ là một hành trình bằng phẳng. Khi ánh hào quang quá lớn, những áp lực vô hình cũng nặng nề hơn. Triệu Lệ Dĩnh, một trong những nữ diễn viên hàng đầu Trung Quốc, luôn bận rộn với lịch trình quay phim, quảng cáo, sự kiện. Phùng Thiệu Phong cũng không kém phần nổi tiếng. Anh có sự nghiệp, mối quan hệ và áp lực riêng. Việc cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình trở thành thử thách khó nhằn. Truyền thông bắt đầu soi xét, họ ít xuất hiện cùng nhau, những bức ảnh chụp riêng lẻ, những bài báo ám chỉ, rạn nứt hôn nhân liên tục xuất hiện. Tin đồn Phùng Thiệu Phong chưa đủ trưởng thành trong hôn nhân, hay Triệu Lệ Dĩnh quá tham công tiếc việc cũng khiến dư luận bàn tán không ngớt. Đến năm 2021, tin tức chính thức khiến người hâm mộ rơi nước mắt. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố ly hôn. Cả hai khẳng định họ chia tay trong hòa bình, sẽ cùng nhau nuôi dưỡng con trai. Nhưng đối với khán giả, sự thật này quá phũ phàng. Một gia đình từng được ca ngợi là hoàn mỹ, giờ tan vỡ. Nguyên nhân thực sự, nhiều nguồn tin cho rằng là do khác biệt quan điểm sống, thời gian dành cho nhau quá ít. Một số khác lại đồn thổi có liên quan đến scandal, áp lực dư luận, sự xuất hiện của những tin đồn tình cảm ngoài luồng. Nhưng cả hai chưa bao giờ thừa nhận bất cứ chuyện gì ngoài lý do không còn phù hợp. Sự im lặng ấy vừa là cách bảo vệ nhau, vừa khiến câu chuyện thêm phần bí ẩn. Người hâm mộ vừa tiếc nuối, vừa cảm thấy xót xa. Dù chia tay, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không biến thành người xa lạ. Cả hai vẫn giữ mối quan hệ bạn bè, cùng nhau chăm sóc con trai. Không ít lần, cánh phóng viên bắt gặp cảnh họ đưa con đi chơi, trò chuyện thoải mái. Hình ảnh ba người bên nhau hạnh phúc khiến cư dân mạng bối rối. Liệu họ có còn yêu nhau không? Liệu có cơ hội hàn gắn không? Đối với bé Hướng Tường, cha mẹ vẫn luôn bên cạnh. Và đó là điều quan trọng nhất. Lịch sử tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như một bộ phim dài tập, mở đầu ngọt ngào, cao trào rực rỡ, rồi kết thúc đầy tiếc nuối. Có thể họ đã yêu nhau rất thật, cũng từng muốn nắm tay nhau đi đến cuối con đường. Nhưng tình yêu trong thế giới giải trí luôn phải đối mặt với nhiều rào cản hơn người bình thường. Khi niềm tin và sự kiên nhẫn không đủ để vượt qua sóng gió, tan vỡ là điều khó tránh. Dẫu vậy, tình yêu ấy vẫn đẹp, nó đã để lại những khoảnh khắc khó quên trong lòng khán giả, từ ánh mắt họ trao nhau trên phim trường, đến bức ảnh cả gia đình hạnh phúc bên con trai. Người hâm mộ vẫn thường nói, kết thúc của họ không phải là dấu chấm hết, mà là một dấu phẩy, bởi dù ly hôn, họ vẫn gắn kết bởi tình yêu thương dành cho con trai, và có thể, đâu đó trong trái tim, họ vẫn còn giữ lại chút tình cảm cho nhau. Liệu một ngày nào đó, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể hàn gắn? Không ai biết trước, nhưng hiện tại, câu chuyện tình yêu của họ đã trở thành một phần ký ức đặc biệt trong lòng công chúng. Khám phá lịch sử tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như đi qua một hành trình với đầy đủ hỉ nộ ái ố. Họ đã yêu nồng nhiệt, đã trải qua hạnh phúc lẫn sóng gió, rồi kết thúc trong bình lặng. Câu chuyện ấy để lại cho khán giả nhiều cảm xúc, tiếc nuối, thương xót, nhưng cũng đầy trân trọng, bởi tình yêu, dù ngắn ngủi hay lâu dài, đều đáng được nâng niu nếu nó từng mang lại nụ cười và hạnh phúc. Có lẽ, chính vì thế mà nhiều người vẫn nói, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, dù kết thúc nhưng vẫn là một trong những chuyện tình đẹp nhất showbiz Hoa ngữ. Một trong những kỷ niệm đáng nhớ nhất trong tình yêu của họ chính là những ngày sinh nhật. Có lần,
Dù lịch trình quay phim dày đặc, Triệu Lệ Dĩnh vẫn âm thầm sắp xếp để có mặt cùng Phùng Thiệu Phong trong buổi tiệc nhỏ. Cô không cần hoa hồng lãng mạn hay tiệc tùng xa hoa, chỉ cần tự tay chuẩn bị một chiếc bánh kem giản dị, viết vài chữ chúc mừng. Phùng Thiệu Phong lúc ấy xúc động đến nghẹn lời, anh từng chia sẻ, cô ấy là người phụ nữ không thích nói nhiều, nhưng mỗi việc cô ấy làm đều chân thành. Tôi thật sự hạnh phúc khi có một người vợ như thế. Trên các chương trình truyền hình, không ít lần Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh những lời khen ngợi thẳng thắn. Anh nói cô là một trong những nữ diễn viên có tinh thần làm việc bền bỉ nhất mà anh từng gặp, đồng thời là người phụ nữ chu đáo, biết cách giữ gìn gia đình. Triệu Lệ Dĩnh thì ngại ngùng mỉm cười, ít khi đáp lại trực tiếp, nhưng ánh mắt cô hướng về chồng đã nói lên tất cả, đó là ánh mắt của một người phụ nữ tin tưởng và trân trọng bạn đời. Trong một lần cùng xuất hiện trên thảm đỏ, khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng nắm tay Triệu Lệ Dĩnh, dìu cô bước qua hàng dài ống kính, đã trở thành hình ảnh được chia sẻ khắp mạng xã hội. Cư dân mạng khi ấy bình luận, ánh mắt của anh ấy chỉ dõi theo một người, đó chính là Triệu Lệ Dĩnh. Đằng sau ánh đèn sân khấu, tình yêu của họ còn được vun đắp bằng những điều giản dị. Phùng Thiệu Phong từng đích thân đến phim trường thăm vợ, mang theo những món ăn cô yêu thích, dù phải bay hàng trăm cây em. Triệu Lệ Dĩnh, dù bận rộn, vẫn cố gắng dành những ngày nghỉ hiếm hoi cho gia đình. Cô thích nấu những bữa cơm giản đơn, chỉ có 3 người quây quần. Những điều nhỏ bé ấy, đối với họ chính là hạnh phúc thật sự, thứ không đo được bằng danh tiếng hay tiền bạc. Điều khiến khán giả xúc động hơn cả chính là cách họ lựa chọn khi công bố chia tay. Không hề ồn ào, không trách móc, họ chỉ đưa ra thông cáo chung, khẳng định sẽ cùng nhau chăm sóc con trai. Có nguồn tin kể lại rằng, trước khi ra thông báo, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã ngồi lại, nhìn nhau rất lâu. Họ ôm nhau một cái ôm thật chặt, không phải của tình nhân, mà là của hai người từng là tri kỷ, từng là bạn đời. Trong cái ôm ấy có nước mắt, có nuối tiếc, nhưng cũng có sự tôn trọng. Khán giả, sau những ồn ào, dần học cách tôn trọng quyết định của họ. Một số người tiếc nuối, một số người giận dữ, nhưng phần đông đều hiểu, trong tình yêu, không ai ngoài cuộc có thể thay họ quyết định. Họ đã từng yêu rất đẹp, chỉ tiếc là không đi được đến cuối. Điều quan trọng nhất là con trai họ vẫn có đủ tình thương của cha mẹ. Mong rằng sau này, dù không ở bên nhau, họ vẫn hạnh phúc. Nếu nhìn lại chặng đường tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, có thể thấy đó là một hành trình đầy đủ mọi sắc thái, từ ngọt ngào, say đắm, đến sóng gió, rồi kết thúc trong nuối tiếc. Nhưng điều còn đọng lại, chính là ký ức đẹp, và ký ức ấy, mãi mãi thuộc về họ, đồng thời trở thành một câu chuyện tình, để công chúng nhắc nhớ. Có lẽ, lịch sử tình yêu của họ giống như một bản nhạc có nốt thăng, nốt trầm, nhưng chính sự bất toàn ấy lại làm cho bản nhạc trở nên chân thực và cảm động. Họ đã đi qua nhau, nhưng chưa bao giờ thật sự mất nhau. Con trai chính là sợi dây kết nối, là minh chứng tình yêu đã từng tồn tại. Và đôi khi, khán giả vẫn âm thầm hy vọng một ngày nào đó, nếu duyên còn, họ có thể tìm lại nhau. Nhưng dù điều ấy có xảy ra hay không, thì lịch sử tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn là một phần đẹp đẽ trong ký ức của showbiz, trong trái tim của hàng triệu khán giả. Một buổi chiều mùa thu, bầu trời Bắc Kinh trong vắt và gió thổi nhẹ. Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đi dạo trong công viên, nơi có hàng cây vàng rực rỡ và mặt hồ phẳng lặng. Cậu bé nắm chặt tay mẹ, đôi mắt lấp lánh khi nhìn thấy một nhóm trẻ đang chơi đùa. Đúng lúc ấy, Phùng Thiệu Phong xuất hiện, anh không thông báo trước, chỉ lặng lẽ bước đến, trong tay cầm một cuốn sách thiếu nhi mà con trai thích. Ánh mắt hai người chạm nhau, vừa bất ngờ, vừa ngại ngùng, nhưng cũng ấm áp lạ thường. Cậu bé reo lên, bố ơi, rồi chạy ào đến ôm chặt lấy anh. Khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh đứng lặng, hình ảnh cha và con quấn quýt khiến tim cô run lên. Phùng Thiệu Phong cúi xuống, mỉm cười dịu dàng, rồi ngẩng đầu nhìn cô. Lâu rồi chúng ta không đi dạo cùng nhau nhỉ? Cô không đáp, chỉ khẽ gật đầu. Vậy là cả ba cùng đi bên nhau, như chưa từng có những rạn nứt. Tối hôm ấy, Phùng Thiệu Phong mời hai mẹ con về nhà ăn cơm. Anh tự tay vào bếp nấu những món Triệu Lệ Dĩnh thích, cá hấp, canh gà, rau xào tỏi. Không cầu kỳ, nhưng ngập tràn sự chăm sóc. Khi bưng mâm cơm lên bàn, anh nói chậm rãi, anh biết, những năm qua em chịu nhiều thiệt thòi, giá như ngày đó anh kiên nhẫn hơn, trân trọng em hơn, thì có lẽ mọi chuyện đã khác. Triệu Lệ Dĩnh lặng im, đôi mắt ánh lên sự rung động. Cô không trách, cũng không oán, trong lòng chỉ còn lại sự ấm áp vì được yêu thương. Đêm xuống, khi con trai đã ngủ say, cả hai ngồi ngoài ban công, nhìn những ngọn đèn xa xa. Phùng Thiệu Phong lấy hết dũng khí, em có thể cho anh một cơ hội nữa không? Không phải vì quá khứ, mà vì tương lai của con, của chúng ta. Triệu Lệ Dĩnh quay sang, ánh mắt chan chứa nước. Cô không nói đồng ý ngay, nhưng nụ cười nhẹ nhàng và giọt nước mắt rơi xuống má đã là câu trả lời đẹp nhất. Kể từ hôm ấy, người ta thấy họ thường xuyên xuất hiện cùng nhau hơn, không còn giấu giếm, không còn né tránh.
họ để mọi thứ diễn ra tự nhiên. Khán giả bắt gặp họ đi ăn tối, đưa con trai đi học, thậm chí cùng tham gia một sự kiện nhỏ. Dư luận bùng nổ, nhưng lần này, thay vì nghi ngờ, đa phần công chúng đều chúc phúc, bởi ai cũng hiểu, sau bao nhiêu sóng gió, điều quan trọng nhất là họ đã tìm lại được nhau. Có thể, đó chỉ là một ngoại truyện do fan tưởng tượng, nhưng cũng có thể, đó là một dự báo về tương lai nơi hai con người từng yêu, từng mất nhau, cuối cùng lại tìm thấy hạnh phúc trọn vẹn. Dù sự thật có ra sao, thì hình ảnh ba người họ nắm tay nhau dưới bầu trời mùa thu vẫn là bức tranh đẹp nhất. Nó khiến công chúng tin rằng tình yêu, nếu đủ chân thành, có thể vượt qua thời gian và sóng gió, để rồi một ngày nào đó lại nở hoa.